Bạn có bao giờ tự hỏi mình sẽ được nhận bao nhiêu tiền lương hưu khi nghỉ việc ở Mỹ hay không? Theo thống kê, hơn 90% người Mỹ khi về hưu đều dựa vào Social Security để chi trả cuộc sống. Nhưng rất nhiều người mất đi hàng chục nghìn đô la chỉ vì không hiểu cách hệ thống này hoạt động như thế nào. Chưa hết, gần 50% những người biết về Social Security lại không biết rằng chương trình này không chỉ bảo vệ cho chính bạn mà còn giúp cả gia đình bạn khi cần thiết, bởi vì nó có đa dạng các loại benefits dành cho vợ chồng, con cái và thậm chí là cả cha mẹ. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải thích chi tiết cho bạn hiểu rõ mọi thứ liên quan đến Social Security, bao gồm Social Security là gì, cách tính và kiểm tra tiền lương hưu của bạn, những loại benefits liên quan dành cho vợ chồng, con cái và cha mẹ, và những sai lầm phổ biến mà nhiều người thường mắc phải. Đặc biệt là trong video này, mình cũng chia sẻ những bí quyết để bạn có thể tối ưu hóa quyền lợi Social Security của mình. Rất vui gặp lại bạn tại kênh Dr. Châu. Nếu đây là lần đầu tiên bạn xem video của mình thì xin giới thiệu đôi chút. Mình là tiến sĩ chuyên ngành hóa mỹ phẩm, từng dạy đại học ở Nhật và đang làm nghiên cứu mỹ phẩm ở Mỹ. Đây là góc nhỏ nơi mình chia sẻ những kiến thức tài chính hữu ích trong việc tiết kiệm, đầu tư tại Mỹ và cuộc sống Mỹ theo cách dễ hiểu nhất cho tất cả mọi người, bên cạnh những kiến thức về làm đẹp khoa học, an toàn và hiệu quả. Chúng ta bắt đầu nha! Social Security là gì và cách đóng góp như thế nào? Trước tiên, chúng ta cần hiểu rõ khái niệm Social Security là gì. Social Security Administration, viết tắt là SSA, trong tiếng Việt gọi là Cơ quan An sinh Xã hội Hoa Kỳ, là đơn vị quản lý toàn bộ chương trình an sinh xã hội ở Mỹ. Trong đó, Social Security chính là khoản lương hưu và phúc lợi mà bạn sẽ nhận được sau khi nghỉ việc. Một điểm rất hay đó là khoản tiền này không chỉ chi trả cho những người đang nhận lương hưu, mà còn bao gồm trợ cấp tàn tật và hỗ trợ thân nhân đủ điều kiện. Vì vậy, bạn và cả người thân của bạn có thể nhận được quyền lợi này khi nghỉ hưu, hoặc khi bị mất sức lao động do tàn tật, hoặc trong trường hợp bạn qua đời thì những người thân đủ điều kiện vẫn có thể thay thế bạn để nhận khoản trợ cấp này. Cách đóng tiền cho Social Security như thế nào? Mỗi tháng, nếu mà bạn đi làm và nhận lương theo W-2, thì một phần thu nhập sẽ được tự động trích ra để đóng thuế theo chương trình FICA. FICA là Federal Insurance Contributions Act, nghĩa là đạo luật đóng góp bảo hiểm liên bang. Còn nếu như bạn làm công việc tự do, khai thuế qua form 1099, thì bạn phải tự đóng thuế Self-Employment Tax. Loại thuế này đã bao gồm cả phần đóng góp cho Social Security và Medicare, và bạn phải đóng cho cả phần của nhân viên lẫn chủ lao động. Đó là lý do mà nhiều người làm công việc tự do, làm freelance thường cảm thấy rằng gánh nặng thuế cao hơn. Để cho các bạn dễ hình dung, thì hiện nay mức đóng góp cho Social Security đó là 6.2% thu nhập đối với người nhận lương W-2, và phần còn lại 6.2% là do công ty trả. Nếu như thu nhập của bạn ví dụ là 60.000 đô một năm, thì khoảng 3.720 đô sẽ được trích ra để đóng cho Social Security. Còn với người làm công việc tự do 1099, thì bạn sẽ tự đóng cả phần của nhân viên lẫn chủ lao động, tức là bạn đóng 12.4%, nghĩa là khoảng 7.440 đô la một năm cho cùng mức thu nhập đó. Nếu bạn thấy nội dung video này hữu ích, đừng quên nhấn like video và subscribe kênh để ủng hộ kênh của Châu nha. Tiếp theo, chúng ta hãy nói đến điều kiện để được nhận lương hưu nha. Để đủ điều kiện nhận lương hưu thì bạn cần tích lũy ít nhất là 40 credits, tức là 40 tín chỉ làm việc. Một năm thì bạn có thể tích được tối đa là 4 tín chỉ, nghĩa là bạn cần ít nhất 10 năm làm việc ở Mỹ để đủ điều kiện cơ bản. Mỗi tín chỉ được tính dựa trên thu nhập của bạn. Ví dụ như năm 2025, cứ kiếm 1.730 đô la từ công việc đóng thuế Social Security thì bạn được tích 1 credit. Do đó, bạn chỉ cần kiếm 6.920 đô la trong năm 2025 là tích đủ 4 credit cho năm đó. Cho dù thu nhập của bạn có cao hơn nữa thì bạn cũng không tích thêm được credit. Ngoài ra, điều kiện thứ hai để được nhận lương hưu đó là bạn phải bước vào tuổi hưu. Số tiền bạn nhận được sẽ phụ thuộc vào tuổi nghỉ hưu của bạn. Bắt đầu sớm nhất là 62 tuổi, gọi là tuổi nghỉ hưu non. Nhưng nếu bạn nhận ở tuổi này thì bạn sẽ bị giảm đáng kể, có thể mất 25-30% quyền lợi vĩnh viễn. Còn tuổi nghỉ hưu toàn phần còn gọi là Full Retirement Age, FRA. Tuổi nghỉ hưu toàn phần thì dao động từ 66 đến 67 tuổi tùy năm sinh. Khi mà nhận ở tuổi nghỉ hưu toàn phần, bạn sẽ nhận trọn benefits. Còn nếu bạn có thể trì hoãn việc nhận tiền đến 70 tuổi, thì mỗi năm bạn sẽ được cộng thêm khoảng 8%,
gọi là Delay Retirement Credit, tức là tín dụng nghỉ hưu trì hoãn. Đây là cách để tối ưu hóa quyền lợi của bạn. Vậy thì cách kiểm tra số credits và tính tiền lương hưu như thế nào? Tiền lương hưu thì không phải ai cũng giống nhau. Cơ quan SSA sẽ tính nó dựa trên thu nhập trung bình suốt 35 năm cao nhất trong sự nghiệp của bạn, có thể điều chỉnh theo lạm phát. Sau đó họ sẽ áp dụng công thức tính để ra chỉ số PIA, Primary Insurance Amount, tức là khoản tiền cơ bản mà bạn sẽ nhận được ở tuổi nghỉ hưu. Mình đưa một ví dụ nha. Nếu bạn có thu nhập trung bình khoảng 40.000 đô một năm, thì bạn có thể nhận khoảng 1.500 đến 1.600 đô một tháng. Còn nếu thu nhập trung bình của bạn là khoảng 80.000 đô một năm, thì bạn có thể nhận từ 2.500 đến 2.800 đô một tháng. Nhưng mà lưu ý là cái số tiền nhận này nó có mức trần, nghĩa là cho dù thu nhập của bạn rất cao đi nữa, thì số tiền lương hưu tối đa mà bạn nhận được cũng có giới hạn. Để biết chính xác số credit đã tích được và số tiền lương hưu mình có thể được nhận là bao nhiêu thì cũng rất là đơn giản. Bạn chỉ cần vào website của SSA và đăng ký một tài khoản My Social Security. Sau đó thì đăng nhập vào tài khoản này, bạn sẽ thấy tất cả mọi thông tin liên quan đến Social Security của mình, bao gồm số credit mà bạn đã tích lũy được, cũng như số tiền ước tính mà bạn sẽ nhận được trên mức thu nhập cho đến thời điểm hiện tại. Tiếp theo thì mình sẽ giải thích về những loại trợ cấp mà người thân của bạn có thể nhận được nha, bao gồm 3 loại chính. Đó là Dependent Benefits, tức là phúc lợi dành cho con cái, Spousal Benefits là phúc lợi dành cho vợ hoặc chồng, và Survivor Benefits là phúc lợi dành cho người thân khi người lao động qua đời. Đầu tiên mình hãy tìm hiểu về Dependent Benefits, tức là phúc lợi dành cho con cái nha. Nó là gì? Nó là quyền lợi mà con cái của người lao động có thể được nhận thêm từ Social Security khi người lao động đó đã bắt đầu nhận lương hưu hoặc trợ cấp tàn tật. Điều kiện để cho người con này được nhận đó là: thứ nhất là con chưa đủ 18 tuổi, hoặc con đã 18-19 tuổi nhưng vẫn đang học trung học phổ thông, hoặc con trên 18 tuổi nhưng bị khuyết tật từ trước 22 tuổi. Ngoài ra, thêm một điều kiện nữa để con cái có thể nhận được Dependent Benefits, đó là người cha hoặc người mẹ đã bắt đầu nhận quyền lợi Social Security, nghỉ hưu từ 62 tuổi trở lên hoặc đang nhận trợ cấp tàn tật. Số tiền mà người con được nhận là bao nhiêu? Con có thể được nhận tối đa 50% quyền lợi cơ bản của cha hoặc mẹ. Mình cho một ví dụ nha. Nếu như người cha được nhận 2.000 đô một tháng tiền hưu, thì con có thể được nhận thêm 1.000 đô một tháng. Lưu ý đó là quyền lợi dành cho con cái này là dành cho con ruột, con nuôi hợp pháp và đôi khi cả con riêng nếu có thể chăm sóc trực tiếp. Thứ hai là Spousal Benefits, tức là phúc lợi dành cho vợ chồng. Nó là gì? Nó là quyền lợi mà người vợ hoặc người chồng của người lao động có thể nhận thêm từ Social Security dựa trên hồ sơ của người lao động đó. Điều kiện được nhận là gì? Thứ nhất là người vợ hoặc người chồng đó phải ít nhất từ 62 tuổi, trừ khi đang nuôi con nhỏ dưới 16 tuổi hoặc con bị khuyết tật thì có thể nhận sớm hơn. Và cũng giống như Dependent Benefits, người lao động phải đã bắt đầu nhận Social Security, tức là nghỉ hưu từ 62 tuổi trở lên, hoặc nhận trợ cấp tàn tật thì vợ hay chồng mới được nhận theo. Số tiền được nhận là bao nhiêu? Người vợ hoặc người chồng đó có thể nhận tối đa 50% quyền lợi cơ bản của người lao động. Mình đưa ví dụ nha. Nếu như người chồng được nhận 2.000 đô một tháng, thì người vợ cũng có thể được nhận thêm 1.000 đô một tháng nữa. Và lưu ý đó là cái quyền lợi mà người vợ hay người chồng được nhận này không làm giảm quyền lợi của người lao động. Tức là người lao động vừa được nhận mà người vợ hay người chồng của người đó cũng được nhận theo. Quyền lợi thứ ba đó là Survivor Benefits, tức là phúc lợi dành cho người thân khi người lao động qua đời. Survivor Benefit này chia làm 3 loại. Mình sẽ nói cụ thể từng loại nha. Trước tiên mình nói về Survivor Benefits dành cho vợ chồng hiện tại. Nó là gì? Nó là quyền lợi mà người vợ hoặc người chồng còn sống sẽ được nhận sau khi người lao động qua đời. Điều kiện để được nhận đó là người vợ hoặc người chồng quá có thể nhận từ 60 tuổi hoặc là 50 tuổi nếu đang bị tàn tật. Hoặc nếu đang nuôi con dưới 16 tuổi thì có thể nhận ở mọi độ tuổi. Đặc biệt, người lao động đã mất không cần phải đến tuổi hưu. Chỉ cần là cái người lao động đã mất đó đã đóng đủ số credits khoảng 10 năm làm việc thì người vợ hoặc người chồng còn sống có thể nhận được cái Survivor Benefit này. Số tiền được nhận là bao nhiêu? Số tiền được nhận có thể lên đến 100% quyền lợi của người lao động đã mất. Ví dụ như người chồng được nhận lẽ ra được nhận 2.000 đô một tháng,
thì sau khi người chồng đó qua đời, người vợ có thể nhận toàn bộ 2.000 đô một tháng đó. Nhưng có một lưu ý, đó là nếu người vợ tái hôn trước 60 tuổi thì sẽ mất đi quyền lợi này. Còn nếu tái hôn sau 60 tuổi thì vẫn giữ được quyền lợi này. Thứ hai, đó là mình muốn nói về Survivor Benefit dành cho vợ chồng đã ly hôn. Nó là gì? Nó là quyền lợi dành cho người vợ hoặc người chồng cũ nếu như cuộc hôn nhân kéo dài đủ lâu. Điều kiện để được nhận là gì? Hôn nhân phải kéo dài ít nhất 10 năm và người vợ hoặc người chồng đã ly hôn đó chưa tái hôn trước 60 tuổi. Một điều quan trọng đó là người đã mất không cần phải từng nhận Social Security, chỉ cần có đủ số credit là 40 credit thì người vợ hoặc người chồng cũ của họ cũng được nhận cái benefit này. Số tiền được nhận là bao nhiêu? Nó có thể lên tới 100% quyền lợi của người lao động đã mất. Ví dụ như nếu người chồng cũ lẽ ra được nhận 2.000 đô một tháng thì sau khi người đó mất, người vợ cũ mà đã kết hôn trên 10 năm có thể nhận toàn bộ 2.000 đô một tháng đó. Nhưng có một lưu ý là nếu cái người đó tái hôn trước 60 tuổi thì sẽ mất đi quyền lợi này. Còn nếu tái hôn sau 60 tuổi thì sẽ được giữ quyền lợi. Thứ ba, đó là Survivor Benefit dành cho con cái. Nó là gì? Nó là quyền lợi dành cho con của người lao động đã mất. Điều kiện để được nhận là gì? Thứ nhất là con phải dưới 18 tuổi. Hoặc là con 18 đến 19 tuổi nhưng còn đi học phổ thông. Hoặc là con bị tàn tật trước 22 tuổi. Và một lần nữa, nó cũng giống như là những cái Survivor Benefit khác. Tức là người cha, người mẹ đó không cần phải chờ đến tuổi hưu. Chỉ cần đã đóng đủ số credit thì khi họ qua đời, con của họ sẽ được nhận cái Survivor Benefit này. Số tiền được nhận là bao nhiêu? Người con có thể nhận được tối đa 75% quyền lợi cơ bản của người lao động đã mất. Mình đưa ví dụ nha. Nếu như người cha được nhận, lẽ ra được nhận 2.000 đô một tháng, thì người con có thể được nhận 1.500 đô một tháng sau khi người cha đó qua đời. Thứ tư, đó là Survivor Benefits dành cho cha mẹ phụ thuộc. Nó là gì? Cha mẹ phụ thuộc vào người lao động có thể được nhận quyền lợi sau khi người con lao động đó qua đời. Điều kiện để được nhận đó là người cha, người mẹ đó phải ít nhất 62 tuổi, đã từng phụ thuộc vào người con ít nhất 50% chi phí sinh hoạt. Và cũng giống như những cái Survivor Benefit khác, tức là người con chỉ cần đóng đủ số credit là 40 credit thôi, không cần chờ đến tuổi nghỉ hưu, thì khi họ qua đời, cha mẹ phụ thuộc của họ có thể nhận được cái Survivor Benefit này. Số tiền mà cha mẹ phụ thuộc nhận được là bao nhiêu? Nếu như chỉ có một người cha hoặc một người mẹ thì được nhận 82,5% quyền lợi của người lao động đã mất. Còn nếu như cả cha và mẹ cùng đủ điều kiện để nhận thì mỗi người được nhận 75%. Ví dụ nha, nếu như người con lẽ ra được nhận 2.000 đô một tháng thì khi họ mất đi, người cha, người mẹ phụ thuộc có thể nhận được 1.650 đô một tháng. Còn nếu cả cha và mẹ cùng nhận luôn thì mỗi người được nhận 1.500 đô một tháng. Cuối cùng mình muốn nói đến một cái lưu ý, đó là Family Maximum Benefits, tức là giới hạn tối đa cho cả gia đình. Family Maximum Benefits là mức giới hạn tổng số tiền mà một gia đình có thể nhận được từ quyền lợi Social Security của một người lao động. Điều này áp dụng khi có nhiều thân nhân cùng hưởng trên một hồ sơ, ví dụ như vợ chồng, con cái hoặc là cha mẹ phụ thuộc. Điều kiện để được nhận là gì? Người lao động phải đang nhận quyền lợi hưu trí hoặc đang nhận trợ cấp tàn tật, thì các thành viên trong gia đình đủ điều kiện, nhưng mà nãy giờ Châu đã trình bày, mới có thể được cùng nhận cái benefit này theo. Số tiền được nhận là bao nhiêu? Tổng số tiền cả gia đình nhận sẽ nằm trong khoảng 150 đến 180% quyền lợi cơ bản PIA của người lao động. Nếu như vượt quá giới hạn này thì Social Security sẽ giảm phần của các thân nhân đi, chứ không giảm đi phần của người lao động. Mình cho ví dụ nha. Giả sử quyền lợi hưu cơ bản của người lao động là 2.000 đô một tháng, thì cả gia đình, bao gồm vợ hoặc chồng, con cái, cha mẹ phụ thuộc, cộng lại sẽ chỉ được nhận tối đa từ 3.000 đến 3.600 đô một tháng, tức là khoảng 150 đến 180% quyền lợi. Nếu tổng số tiền mà vượt quá con số này thì Social Security sẽ giảm đi phần của thân nhân, chứ không giảm đi quyền lợi chính của người lao động. Và các bạn cũng nên lưu ý là mức phần trăm chính xác sẽ do Social Security tính toán dựa trên công thức cụ thể và thu nhập trước đây của người lao động, chứ không phải lúc nào cũng là con số cố định 180% đâu nha. Những sai lầm phổ biến mà nhiều người thường mất tiền oan. Nhiều người thường mất tiền oan về những sai lầm rất phổ biến sau đây. Thứ nhất, đó là nghỉ hưu quá sớm ở tuổi 62 mà không tính toán kỹ, dẫn đến mất quyền lợi vĩnh viễn.
Thứ hai đó là không kiểm tra Social Security Statement, tức là báo cáo lợi ích cá nhân của mình thường xuyên. Báo cáo này bạn có thể xem trực tuyến qua tài khoản My Social Security. Báo cáo này nó giúp bạn biết là mình đã đóng bao nhiêu và ước tính là bạn sẽ nhận được bao nhiêu. Thứ ba đó là ỷ lại hoàn toàn vào Social Security mà không có thêm một kế hoạch tiết kiệm hay đầu tư nào khác, dẫn đến khó khăn tài chính khi chi phí sinh hoạt tăng. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ một vài bí quyết giúp cho bạn tối ưu hóa Social Security nhé. Chúng ta nên làm gì để có thể tận dụng tối đa những cái quyền lợi này? Thứ nhất, đó là hãy kiểm tra thường xuyên hồ sơ của bạn, đảm bảo là không có sai sót về số năm làm việc hoặc là số thu nhập mà bạn đã báo cáo, vì điều đó trực tiếp ảnh hưởng đến số tiền mà bạn được nhận. Thứ hai là nếu có thể, hãy cân nhắc trì hoãn việc nhận tiền đến 70 tuổi để được mức cao nhất. Tuy nhiên, không phải là mình khuyên điều này đến tất cả các bạn đâu, vì mỗi một người chúng ta sẽ có một cái hoàn cảnh riêng, một cái tình trạng sức khỏe khác nhau, cho nên hãy cân nhắc xem việc này có thực sự thích hợp với bạn hay không nha. Thứ ba, đó là lên kế hoạch cho cả vợ và chồng. Như Châu đã trình bày là SSA có các chương trình như Spousal Benefits, tức là quyền lợi cho vợ hoặc chồng, Survivor Benefits, quyền lợi cho người thừa kế. Nếu bạn biết cách phối hợp các quyền lợi này thì cả hai có thể tối ưu hóa quyền lợi của mình tốt hơn. Và thứ tư, có một điều mà ít ai chia sẻ với bạn, đó là Social Security này không phải là một quỹ tiết kiệm cá nhân, mà nó là hệ thống Pay as you go, tức là người đi làm hiện tại trả cho người đang nghỉ hưu. Nghĩa là số tiền mà bạn đang đóng hôm nay sẽ chi trả cho những người đang nhận lương hưu bây giờ. Điều này cũng là lý do khiến cho nhiều chuyên gia lo ngại về tính bền vững của quỹ này trong vài thập kỷ tới. Tuy nhiên, cho dù có thay đổi thì Social Security vẫn được coi là trụ cột an sinh cơ bản và chính phủ Mỹ khó có thể để cho nó sụp đổ. Vì vậy, lời khuyên ở đây dành cho các bạn đó là đừng đặt cả tương lai tuổi hưu của mình chỉ vào Social Security, mà hãy kết hợp với nhiều kênh đầu tư khác như là 401k hoặc là IRA hoặc là những kênh đầu tư dài hạn để đa dạng hóa nguồn thu nhập của mình khi về già. Tóm lại, chúng ta có thể thấy Social Security có thể là một trong các nguồn thu nhập quan trọng khi bạn về hưu. Và không chỉ là lương hưu cho người lao động đâu, mà nó còn là nguồn hỗ trợ quan trọng cho cả gia đình, từ con cái đến vợ hoặc chồng, đến cha mẹ phụ thuộc. Cho nên hãy bắt đầu bằng việc đăng ký tài khoản My Social Security ngay hôm nay, kiểm tra quyền lợi của mình và lập những kế hoạch thông minh cho tuổi nghỉ hưu các bạn nha. Và đừng quên là mỗi trường hợp cụ thể có thể khác nhau, cho nên bạn nên kiểm tra trực tiếp ở trên trang chính thức của Social Security để có thông tin chính xác nhất. Hãy like và share video này để mình có thêm động lực chia sẻ thêm nhiều kiến thức tài chính khác nha. Và đừng quên nhấn subscribe kênh của Châu để YouTube thông báo cho bạn những video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới.